Có những điều trong hôn nhân mà người ta ít khi nói ra thành lời, nhưng lại tồn tại rất rõ ràng trong từng nhịp sống thường ngày. Một trong số đó chính là thời điểm đàn ông khao khát sự gần gũi. Không phải lúc nào họ cũng nói, cũng bộc lộ, nhưng nếu để ý kỹ, bạn sẽ nhận ra có những khung giờ rất đặc biệt khi cảm xúc của họ dễ dàng trỗi dậy nhất. Không phải ngẫu nhiên mà nhiều người phụ nữ từng tâm sự, chồng tôi chẳng nói gì, nhưng cứ đúng giờ là anh ấy lại gần gũi hơn. Đó không phải là thói quen vô nghĩa, mà là sự vận hành rất tự nhiên của cơ thể, của tâm lý và cả những khoảng trống cảm xúc trong một ngày dài. Đầu tiên đó là lúc nửa đêm. Nửa đêm, khi tất cả đã chìm vào im lặng, khi cả thế giới như ngừng chuyển động, đó lại là lúc cảm xúc con người trở nên rõ ràng nhất. Và cũng là lúc đàn ông dễ bộc lộ những khao khát sâu kín mà ban ngày họ luôn cố giấu đi. Không còn tiếng điện thoại, không còn áp lực công việc, không còn những vai diễn phải gồng mình thể hiện, chỉ còn lại một người đàn ông rất thật, nằm cạnh người phụ nữ của mình, trong một không gian đủ yên để trái tim lên tiếng. Có những đêm, họ bất chợt tỉnh giấc, không hẳn vì một giấc mơ, cũng không hẳn vì điều gì cụ thể, mà giống như có một khoảng trống nào đó vừa chạm khẽ vào bên trong, khiến họ không ngủ tiếp được. Và trong khoảnh khắc đó, điều đầu tiên họ cảm nhận được chính là sự hiện diện của người bên cạnh. Một hơi thở nhẹ, một khoảng ấm áp rất gần, đủ để đánh thức cảm giác muốn được chạm vào, muốn được kéo lại gần, muốn chắc chắn rằng mình không cô đơn trong chính cuộc đời mình. Nhiều người nghĩ rằng đàn ông mạnh mẽ, lý trí, ít khi bị chi phối bởi cảm xúc, nhưng thật ra, có những thời điểm như thế này, họ lại là người yếu mềm hơn bao giờ hết. Ban ngày, họ có thể chịu đựng mọi áp lực, có thể im lặng trước những mệt mỏi, có thể gồng mình trước thế giới, nhưng khi đêm xuống, nhất là những lúc tỉnh giấc giữa đêm, mọi lớp vỏ ấy dường như rơi xuống. Họ không còn là người phải chứng tỏ điều gì với ai nữa, mà chỉ là một con người đang cần cảm giác được gần gũi, được kết nối, được chạm vào một thứ gì đó ấm áp và thật sự thuộc về mình. Và chính vì vậy, sự gần gũi vào nửa đêm không giống bất kỳ thời điểm nào khác, nó không vội vàng như buổi sáng, cũng không mang màu sắc giải tỏa như buổi tối, mà nó sâu hơn, lặng hơn và thật hơn rất nhiều. Có những người phụ nữ từng giật mình khi thấy chồng mình khẽ ôm từ phía sau vào lúc nửa đêm, một cái ôm rất nhẹ thôi, nhưng lại siết chặt hơn bình thường. Không phải vì họ có ý gì rõ ràng, mà bởi vì trong khoảnh khắc đó, họ cần cảm giác được kết nối. Có thể cả ngày hôm đó đã có điều gì đó khiến họ suy nghĩ, có thể là một áp lực chưa nói ra, có thể là một nỗi mệt mỏi không ai nhìn thấy, và khi tỉnh giấc giữa đêm, tất cả những điều ấy bỗng ùa về. Họ không nói, nhưng cơ thể lại tự tìm đến người bên cạnh như một cách để trấn an chính mình. Và nếu người phụ nữ đủ tinh tế để cảm nhận, sẽ thấy rằng những cái chạm vào nửa đêm thường chậm hơn, nhẹ hơn, nhưng lại chứa nhiều cảm xúc hơn bất kỳ lúc nào khác. Điều đặc biệt là, vào những khoảnh khắc như vậy, đàn ông không tìm kiếm sự hoàn hảo, họ tìm kiếm sự thật. Không cần phải đẹp, không cần phải chuẩn bị, không cần phải cố gắng trở thành ai khác, chỉ cần là chính người phụ nữ họ đã chọn, nằm cạnh họ, đủ gần để họ chạm vào và cảm nhận. Đó là lý do vì sao nhiều người đàn ông, dù ban ngày có thể ít thể hiện tình cảm, nhưng lại trở nên chủ động hơn vào những lúc nửa đêm. Không phải vì họ muốn theo cách đơn giản, mà vì họ cần theo một cách rất sâu. Có những đêm, chỉ một cái nắm tay thôi cũng đủ khiến họ yên tâm ngủ tiếp. Nhưng cũng có những đêm, họ muốn nhiều hơn thế, không phải vì bản năng nhất thời, mà vì cảm xúc đang dâng lên. Khi thế giới im lặng, con người dễ đối diện với chính mình hơn, và lúc đó, nhu cầu được gần gũi không còn là điều gì đó hời hợt, mà trở thành một cách để giải tỏa, để kết nối, để khẳng định rằng mình vẫn có một nơi để trở về, một người để chạm vào, một hơi ấm để tin tưởng. Và nếu để ý kỹ, bạn sẽ thấy, những lần gần gũi vào nửa đêm thường không giống bất kỳ lúc nào khác. Nó không có sự chuẩn bị, không có kế hoạch, không có kịch bản, nhưng lại chân thật đến lạ. Mọi thứ diễn ra tự nhiên, chậm rãi, như thể hai con người đang tìm lại nhau sau một ngày dài, mà có thể họ đã vô tình xa cách. Có thể ban ngày họ bận rộn, ít nói chuyện, ít quan tâm nhau, nhưng chỉ cần một khoảnh khắc như vậy, mọi khoảng cách dường như được kéo lại. Đàn ông không phải lúc nào cũng giỏi nói ra cảm xúc, nhưng họ lại rất giỏi thể hiện qua hành động, đặc biệt là trong những khoảnh khắc không ai nhìn thấy. Nửa đêm chính là lúc như vậy, không có ánh mắt đánh giá, không có sự kỳ vọng, không có áp lực phải thể hiện, chỉ có hai con người và những cảm xúc thật nhất của họ. Và khi họ tìm đến người phụ nữ vào thời điểm đó, điều họ muốn không chỉ là sự gần gũi về thể chất, mà là sự xác nhận rằng họ không một mình. Có một điều mà nhiều người phụ nữ sau khi hiểu ra đã thay đổi hoàn toàn cách nhìn, đó là những khoảnh khắc nửa đêm không phải là điều ngẫu nhiên, mà là lúc người đàn ông cần được thấu hiểu nhất. Nếu bị từ chối một cách lạnh lùng,
Họ có thể không nói gì, nhưng cảm giác bị đẩy ra xa trong lúc yếu mềm nhất sẽ khiến họ thu mình lại. Ngược lại, chỉ cần một chút đáp lại, một cái ôm nhẹ, một sự đón nhận cũng đủ khiến họ cảm thấy được chữa lành. Bởi vì sâu thẳm bên trong, đàn ông cũng có những khoảng trống mà họ không biết chia sẻ cùng ai. Và đôi khi, chính những giây phút tỉnh giấc giữa đêm lại là lúc những khoảng trống đó hiện rõ nhất. Họ không cần lời khuyên, không cần giải pháp, họ chỉ cần một người ở đó, đủ gần, đủ ấm, đủ hiểu, để họ không phải một mình đối diện với chính mình. Và có lẽ, đó cũng là ý nghĩa thật sự của sự gần gũi trong hôn nhân, không phải lúc nào cũng ồn ào, không phải lúc nào cũng mãnh liệt, mà đôi khi chỉ là những khoảnh khắc rất nhỏ, rất lặng, rất đời, nhưng lại chạm đến nơi sâu nhất trong trái tim của một con người. Thời điểm tiếp theo là sáng sớm, khi vừa thức dậy. Sáng sớm, khi ánh sáng đầu tiên vừa len qua khe cửa, khi mọi âm thanh của một ngày mới còn chưa kịp bắt đầu, đó lại là lúc cơ thể và cảm xúc của đàn ông ở trạng thái nguyên bản nhất. Không có lớp vỏ phòng bị, không có những suy tính, không có những áp lực bủa vây, chỉ là một con người vừa tỉnh dậy sau giấc ngủ, mang theo nguồn năng lượng còn nguyên vẹn và một cảm giác rất thật về sự hiện diện của người bên cạnh. Có những buổi sáng, họ chưa kịp mở mắt hoàn toàn, nhưng lại nhận ra ngay hơi ấm quen thuộc đang ở rất gần. Và chính khoảnh khắc đó, một cảm giác muốn được chạm vào, muốn được kéo lại gần, muốn bắt đầu ngày mới bằng một sự kết nối, bắt đầu trỗi dậy. Đàn ông vào buổi sáng thường không suy nghĩ quá nhiều, họ cảm nhận nhiều hơn. Cơ thể sau một đêm nghỉ ngơi trở nên nhạy cảm, tinh thần nhẹ nhàng hơn, và cảm xúc cũng vì thế mà dễ dàng bộc lộ. Không giống buổi tối, khi họ mang theo cả một ngày dài mệt mỏi, buổi sáng là lúc họ trong trẻo nhất và cũng là lúc họ dễ khao khát sự gần gũi một cách tự nhiên nhất. Không cần lý do, không cần chuẩn bị, chỉ là một cái quay người, một cái chạm nhẹ, nhưng lại đủ để đánh thức cảm xúc bên trong họ. Có những người phụ nữ từng ngạc nhiên khi thấy chồng mình buổi sáng trở nên chủ động hơn, gần gũi hơn, dù ban ngày anh ấy có thể rất bận rộn, thậm chí đôi khi khô khan. Nhưng thật ra, đó không phải là sự thay đổi, mà là bản chất. Ban ngày họ phải gồng mình với công việc, phải kiểm soát cảm xúc, phải giữ hình ảnh, còn buổi sáng, khi vừa thức dậy, tất cả những điều đó chưa kịp quay trở lại. Họ được là chính mình, không cần che giấu, không cần suy nghĩ xem mình nên như thế nào, và chính vì vậy, cảm xúc họ dành cho người phụ nữ bên cạnh cũng trở nên rõ ràng hơn. Điều đặc biệt là sự gần gũi vào buổi sáng không chỉ mang tính bản năng, mà còn mang theo một ý nghĩa rất sâu. Đó là cách đàn ông bắt đầu ngày mới bằng cảm giác được kết nối. Một cái ôm, một sự chạm vào đầy ấm áp, có thể khiến họ cảm thấy cả ngày phía trước trở nên nhẹ nhàng hơn. Nó giống như một sự khẳng định thầm lặng, mình không đơn độc, mình có một người ở bên. Và đôi khi, chính cảm giác đó lại là thứ giúp họ bước ra ngoài với sự tự tin và bình tĩnh hơn. Có những buổi sáng, chỉ cần một sự đáp lại nhẹ nhàng từ người phụ nữ cũng đủ khiến ánh mắt của người đàn ông thay đổi. Từ một sự chủ động có phần bản năng, chuyển thành một cảm xúc ấm áp và gắn kết hơn. Họ không nói ra, nhưng trong lòng lại có một sự hài lòng rất rõ rằng người phụ nữ của mình không chỉ ở đó, mà còn hiểu mình, đón nhận mình và sẵn sàng cùng mình bắt đầu một ngày mới bằng sự gần gũi. Nhưng cũng có những buổi sáng khác khi người đàn ông cảm nhận được sự xa cách, một cái quay lưng, một sự thờ ơ hay chỉ đơn giản là thiếu đi sự kết nối cũng đủ khiến họ im lặng. Họ không trách, không hỏi, nhưng cảm xúc sẽ lắng xuống. Bởi vì buổi sáng là lúc họ mong manh hơn họ tưởng. Khi vừa tỉnh dậy, con người chưa kịp mặc lên lớp áo mạnh mẽ thường ngày, nên bất kỳ sự từ chối nào cũng dễ chạm vào bên trong hơn. Có thể nhiều người nghĩ rằng buổi sáng là thời điểm vội vã, phải lo toan cho công việc, cho gia đình. Nhưng chính vì thế, nếu có được một khoảnh khắc gần gũi, dù rất ngắn thôi, nó lại trở nên quý giá hơn rất nhiều. Không cần phải dài, không cần phải hoàn hảo, chỉ cần đủ để hai con người cảm nhận được nhau, đủ để tạo ra một cảm giác ấm áp trước khi mỗi người bước ra ngoài với những vai trò riêng. Và nếu để ý sâu hơn, bạn sẽ nhận ra, những người đàn ông thường chủ động vào buổi sáng không phải là vì họ có nhu cầu nhiều hơn, mà vì họ đang tìm kiếm một cách để kết nối đơn giản nhất, chân thật nhất. Họ không giỏi nói lời ngọt ngào, không quen thể hiện cảm xúc bằng lời, nhưng lại dùng hành động để nói lên điều đó. Một cái ôm buổi sáng đôi khi chính là lời chúc ngày mới bình yên, là cách họ nói rằng họ vẫn cần người phụ nữ bên cạnh, vẫn muốn giữ sự gần gũi đó trong cuộc sống của mình. Và hơn tất cả, không nằm ở hành động, mà nằm ở cảm xúc phía sau. Khi hai người cùng thức dậy trong một không gian yên tĩnh, cùng cảm nhận hơi ấm của nhau, cùng chia sẻ một khoảnh khắc rất riêng mà thế giới bên ngoài chưa kịp chen vào, đó là lúc mối quan hệ trở nên gần gũi nhất. Không có sự phô trương, không có sự gượng ép,
chỉ là hai con người đang thật sự ở cạnh nhau, theo một cách rất đời, rất giản dị, nhưng lại có sức giữ chân nhau lâu dài. Bởi vì sau tất cả, thứ khiến một người đàn ông muốn quay về mỗi ngày không phải là những điều lớn lao, mà chính là những khoảnh khắc nhỏ như thế này. Một buổi sáng bắt đầu bằng sự ấm áp, có thể đủ để họ mang theo cảm giác đó suốt cả ngày dài. Và nếu người phụ nữ hiểu được điều đó, cô ấy không chỉ đang chia sẻ một khoảnh khắc, mà đang giữ lấy trái tim của người đàn ông theo cách nhẹ nhàng nhất, nhưng cũng sâu sắc nhất. Thời điểm cuối đó là vào buổi tối trước khi đi ngủ. Sau một ngày dài mệt mỏi, đàn ông trở về nhà không chỉ để nghỉ ngơi, mà còn để tìm lại cảm giác được là chính mình. Bên ngoài họ có thể mạnh mẽ, cứng rắn, thậm chí đôi khi lạnh lùng, nhưng khi đêm xuống, mọi lớp vỏ ấy dường như được cởi bỏ. Buổi tối là lúc cảm xúc lắng lại, không còn vội vã, không còn áp lực. Đây chính là thời điểm họ dễ mở lòng nhất, dễ gần gũi nhất và cũng dễ cần một sự kết nối sâu sắc hơn cả. Đôi khi, nhu cầu của đàn ông vào buổi tối không chỉ là thể chất, mà là sự giải tỏa. Một ngày có thể đã có quá nhiều căng thẳng, quá nhiều điều không nói ra, và họ cần một cách để xả tất cả. Sự gần gũi lúc này giống như một liều thuốc giúp họ cân bằng lại cảm xúc. Nhưng điều quan trọng hơn là cảm giác bình yên. Khi người đàn ông chọn gần gũi vào buổi tối, đó cũng là lúc họ muốn khép lại một ngày bằng sự ấm áp, bằng cảm giác có một gia đình, có một người phụ nữ luôn ở bên. Và rồi, sau tất cả những khung giờ trong một ngày, sau những vội vã của buổi sáng, những mệt mỏi của buổi tối, và cả những khoảng lặng sâu kín của nửa đêm, điều còn lại không phải là thời điểm nào đúng hay chuẩn, mà là cảm giác hai người có còn thật sự cần nhau hay không. Đàn ông có thể không nói ra, nhưng họ luôn có những khoảnh khắc như thế, khi họ muốn lại gần hơn, muốn được chạm vào, muốn cảm nhận rằng người phụ nữ bên cạnh vẫn ở đó, không xa cách, không lạnh nhạt. Và khi những khoảnh khắc ấy được đáp lại bằng sự thấu hiểu, bằng một chút dịu dàng, bằng một sự đón nhận rất nhẹ thôi, thì mối quan hệ không chỉ là ở bên nhau, mà là gắn chặt với nhau theo cách rất sâu. Bởi vì cuối cùng, thứ giữ một người đàn ông ở lại không phải là những điều lớn lao, mà chính là những cảm xúc nhỏ bé, lặp đi lặp lại mỗi ngày. Một buổi sáng được bắt đầu bằng sự ấm áp, một buổi tối được khép lại bằng sự gần gũi, hay một nửa đêm chợt tỉnh giấc và biết rằng mình không cô đơn. Tất cả những điều đó âm thầm nuôi dưỡng một mối quan hệ bền lâu hơn bất cứ lời hứa nào. Nếu bạn đang ở trong một mối quan hệ, hãy thử chậm lại một chút, để ý nhiều hơn một chút. Bạn sẽ thấy những tín hiệu rất nhỏ mà người đàn ông của mình đang gửi đi mỗi ngày. Không ồn ào, không rõ ràng, nhưng đủ để hiểu nếu bạn thật sự muốn hiểu. Và nếu bạn thấy mình trong những dòng này, nếu bạn đã từng nhận ra những khoảnh khắc rất đời như vậy trong cuộc sống của mình, thì hãy để lại một chia sẻ hoặc một câu chuyện của riêng bạn. Biết đâu, chính câu chuyện của bạn lại giúp một người khác hiểu hơn về người họ đang ở cạnh. Đừng quên theo dõi kênh, vì đâu đó trong những câu chuyện tiếp theo, có thể bạn sẽ tìm thấy chính mình, hoặc tìm thấy một điều gì đó khiến trái tim bạn chậm lại và ấm hơn một chút.